Suốt cuộc bạn đã bỏ lỡ điều gì quan trọng nhất cuộc đời mình? Tình yêu tuyệt vời, lợi lộc hay công danh? Điều gì quan trọng hơn sự nghiệp? Chào đón quý vị đang đến với talk show Có Nhân Có Quả. Thưa quý vị, người xưa có câu thiện hữu thiện báo, ác hữu ác báo, hay gieo nhân nào gặt quả nấy. Trong thực tế cuộc sống, những điều xảy ra đều chịu sự chi phối của luật nhân quả. Đôi khi chúng ta không để ý. Hy vọng rằng quý vị sẽ cùng với chúng tôi suy ngẫm về luật nhân quả qua series talk show này. Và nhân vật của chúng ta ngày hôm nay là ai? Mời quý vị cùng theo dõi clip sau đây. Chào mọi người, mình là Ngọc Anh. Hiện tại mình là vận động viên bóng đá nghệ thuật chuyên nghiệp và cũng là một YouTuber. Mình có cơ duyên biết đến bóng đá từ khi còn nhỏ. Vào năm 10 tuổi, mình chính thức theo đuổi sự nghiệp bóng đá và chơi cho đội tuyển bóng đá thiếu nhi Hà Nội, và sau đó đi thi đấu các giải bóng đá trên toàn quốc cho độ tuổi thanh thiếu niên. Đặc biệt, từ năm 2008 thì mình bắt đầu chuyển sang chơi bóng đá nghệ thuật chuyên nghiệp và cũng may mắn đạt một số giải đấu trong và ngoài nước. Giải nhất bóng đá Chevrolet Fan Cup thế giới trên sân Old Trafford nước Anh, giải nhất kỹ thuật bóng đá thế giới do Cristiano Ronaldo và Clement tổ chức, giải nhất bóng đá Chevrolet Việt Nam. Tuy nhiên, sau một thời gian dài chơi bóng đá chuyên nghiệp, mình đã gặp phải một số chấn thương, cuộc sống nghiêm trọng ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống và sự nghiệp. Khoảng thời gian này thật sự rất khó khăn. Và thật may mắn, có một điều kỳ diệu đã đến để giúp mình vượt qua khoảng thời gian bệnh tật này và nhận ra ý nghĩa cuộc sống hơn bằng một phương pháp. Và nhân vật ngày hôm nay của chúng ta đó chính là cầu thủ Ngọc Anh. Xin chào Ngọc Anh, cảm ơn em đã nhận lời tham gia talk show Có Nhân Có Quả. Chào mọi người, xin chào chị Ngọc Trang. Quý vị thân mến, chắc hẳn nhiều người khi gặp Ngọc Anh ở bên ngoài sẽ không đoán được tuổi thật của Ngọc Anh đâu. Và một lát nữa thì chúng ta sẽ cùng nghe Ngọc Anh chia sẻ về bí quyết này nhé. Khi xem những hình ảnh vừa rồi thì chắc chắn em là một người rất là đam mê và có tài năng với trái bóng. Và lý do em đến với trái bóng là gì vậy? Em biết đến với trái bóng từ khi 5 tuổi. Thì em thấy cái quả bóng này nó rất là tròn và em thấy nó xoay rất là hay. Em thấy nó giống quả trái đất. Em muốn tìm hiểu về cái sự chuyển động của trái đất, tại sao trái đất nó lại quay quanh mặt trời và ở trong vũ trụ này có rất nhiều tinh cầu, tại sao nó cũng xoay chuyển cùng nhau. Thế thì em muốn khám phá vũ trụ thông qua trái bóng tròn. Một lý do rất là thú vị là em muốn tìm hiểu về vũ trụ này, về trái đất. Đến bây giờ thì em đã khám phá được hết chưa? Đến bây giờ thì em khám phá cũng gần như là hết rồi. Và từ năm bao nhiêu tuổi thì em bắt đầu tham gia thi đấu? Em từ khi lớp 5 là em tham gia thi đấu rồi. Em được vào tuyển bóng đá thiếu nhi. Sau đó thì em đi thi giải ở khu vực Hà Nội thì đội của em giành giải nhất. Em đã tuyển Hà Nội. Và sau đó thì chúng em đi thi giải toàn quốc. Lúc này thì em cũng định hướng là mình sẽ theo cái con đường bóng đá chuyên nghiệp. Nhưng mà khi về thì bố mẹ lại khuyên là chơi bóng đá như này thì sẽ sau này gặp rất nhiều khó khăn và không nuôi được bố mẹ đâu, và rất nhiều vấn đề khác. Thế nên là lúc đó mình còn nhỏ tuổi, cũng không biết phải làm sao. Thế là em nghe theo bố mẹ và em từ bỏ cái con đường bóng đá chuyên nghiệp. Thế Ngọc Anh có thể chia sẻ thêm lý do tại sao em lại lựa chọn bóng đá nghệ thuật mà không phải là đá đồng đội? Bởi vì chị thấy rằng rất là nhiều các cầu thủ đã thành danh trong đội tuyển Việt Nam. Theo những gì em trải qua thì em cảm thấy là mọi người phải biết đến cái phần bề mặt nổi thôi. Còn phía đằng sau nó thì nó rất là phức tạp và nó không hề giống như mọi người nghĩ. Thì em muốn tìm một cái môn chơi nào đấy để có thể nó nhẹ nhàng hơn và nó ít đối kháng hơn hay làm tổn thương ai đó. Thì vô tình em cũng biết đến bóng đá nghệ thuật từ năm 2008. Sau đó thì em thấy những kỹ thuật của môn bóng đá này nó thiên về cá nhân và nó cũng phù hợp với những cái mong muốn của em là ít gây va chạm hay tổn thương ai. Thế là em một mình em chơi em cảm thấy rất là hay và em chơi từ đó đến bây giờ. Chị thấy rằng là bóng đá đồng đội hay là bóng đá nghệ thuật thì đều cần phải tập luyện rất là nhiều. Và sức khỏe của em lúc thời gian đó như thế nào? Em có cần tập luyện quá nhiều thời gian từ sáng đến tối hay không?
Và cái sức khỏe lúc đó em cảm thấy có khỏe hơn bình thường không? Bởi vì chị thấy người ta nói là càng tập thể thao nhiều thì sẽ càng khỏe. Theo những gì em trải qua thì nó không hẳn là như vậy. Khi trong những cái cuộc thi mà em chuẩn bị tham gia thì trước những ngày thi ấy, thì em phải luyện tập rất là nhiều để chuẩn bị cho cái ngày thi đấy được tốt nhất. Em dồn sức cho những cái ngày cuối cùng, thế nên là nó bị thay đổi cơ thể rất là nhanh. Sau khi mà mình trải qua cuộc thi xong thì em cảm thấy là sức khỏe mình đi xuống và mình cố gắng hồi phục nó, nhưng mà nó không giống như mình nghĩ, và mỗi cái trạng thái cơ thể của mỗi người là khác nhau. Nếu mà dập khuôn theo cùng một cách thì nó sẽ không hiệu quả. Thì đối với cái trạng thái cơ thể của em thì cái cách cường vận động mạnh để mà cho những cái ngày thi sắp tới mà dồn nhiều quá thì nó sẽ không tốt lắm. Vậy Ngọc Anh có thể kể lại một cái kỷ niệm đáng nhớ trong quá trình thi đấu của em, trong thời gian mà em tiếp xúc với chơi bóng? Em có 2 kỷ niệm đáng nhớ. Kỷ niệm đáng nhớ thứ nhất là khi mà em chơi bóng đá, môn ngành của em chơi lên đến đỉnh cao thì em cũng đạt được hết những cái vật chất và danh vọng. Lúc đó thì khi mà em cầm chiếc cúp thì em cảm thấy mọi thứ nó không hề đẹp như mình đã nghĩ trước đây. Và cái chiếc cúp này nó rất là mong manh, nếu mình không cẩn thận thì nó có thể rơi vỡ ngay. Còn tiền khi mình nhận được thì mình cũng có thể tiêu trong một bữa mình mời bạn bè thì cũng hết. Thế thì so với những cái năm tháng mà em luyện tập như thế, em đạt kỷ lục là trong 365 ngày em không bỏ ngày nào. Mỗi ngày em luyện tập 3 đến 5 tiếng và có khi cả ngày. Thế thì để duy trì cường độ cao như thế cuối cùng cũng chỉ là để giành được những cái giải nhất thôi. Nhưng trong cái quá trình đấy mình đã đánh đổi rất là nhiều. Mình dành rất nhiều thời gian cho cái niềm đam mê của mình. Mình không gặp gỡ ai. Tiền bạc các thứ thì mình cũng đầu tư vào. Tất cả mọi thứ mình có thì mình đầu tư hết vào đá bóng. Thế bây giờ chỉ biết đến bóng đá thôi, mà sau đó thì ra ngoài em không biết đến những cái kỹ năng khác. Thế là em cảm thấy mình bị thiếu rất nhiều. Đến khi mà đạt được những cái thành tích đấy thì em mới thấy rằng là mình được 1 nhưng mà mình mất 10, mình mất rất nhiều thứ. Và khi mà mình chơi bóng với cường độ cao như thế thì cũng làm cho mình bị già đi, và em gặp rất nhiều chấn thương. Lúc sau khi mà em đạt được giải nhất đó thì em cảm thấy là mình không thể chơi bóng được nữa. Tại vì lúc này em nhiều chấn thương quá rồi. Thế cái kỷ niệm mà em đáng nhớ nhất trong cái thời gian em thi đấu là gì? Cái kỷ niệm đáng nhớ tiếp theo đó chính là cái lần mà em đi từ thiện ở Súng Đỗ Yên Bái. Lúc này thì em đang gặp chấn thương rất là nặng ở dây chằng, ở thoái hóa rồi. Nhưng sau đó một thời gian thì em khỏi hẳn. Nhưng mà đến một thời gian sau thì em đang ngồi thì đột nhiên là bị hắt xì hơi. Hắt xì hơi thì người không đổ về phía trước mà đổ chéo sang bên phải này. Thế là ở cái phần sau lưng này nó kêu một tiếng crack rất là to. Và em không hiểu tại sao em bị như thế. Em không biết là đang bị gãy xương hay là đang bị trật da. Thì ngay lúc đó là em không thể đi lại được và em là nằm rồi. Những ngày tiếp theo là bố mẹ mang cơm cho em và em không đi lại được. Sau đó thì em muốn tìm một cái phương pháp có thể rèn luyện khỏi thông qua một cách chữa một tự nhiên thôi. Bố mẹ cũng bảo em là phải đi khám hay đi làm cái này đi cái này cái kia để khỏi, nhưng mà em thì lại sợ đến bệnh viện, tại vì em cảm thấy môi trường trong đó nó rất là lạnh và em cảm thấy cô đơn khi ở trong đấy, là em sợ cái môi trường đấy. Thì em muốn tự mình rèn luyện. Khi mà bị chấn thương nặng như thế thì em cảm thấy là mình như không thấy tương lai. Khi chấn thương thế là em sẽ nằm yên một chỗ? Vâng, em nằm yên, em không đi lại được. Em suốt ngày đối mặt với 4 bức tường thôi. Thế còn chuyến mà đi từ thiện thì sao? Chuyến đi từ thiện đấy là khi mà em đang trong quá trình em bị chấn thương nặng như thế. Sau đó thì em tập ngồi thiền dần dần. Thế là cứ mỗi lần em tập là nó lại khỏi lên một ít. Từ nằm có thể được ngồi xong rồi đứng xong rồi có thể đi được vài bước, giống như là mình bắt đầu sinh ra lại mới lại. Nhưng mà chị nghe nói là các vận động viên họ chân tay cũng khá là cứng ấy, để ngồi thiền là phải ngồi song bàn đặt hai chân. Vâng. Thì em có cảm thấy khó khăn không? Em cảm thấy là đối với em thì có khó khăn. Tại vì ngay xuất phát điểm là em không thể ngồi được hai chân vắt chéo vào nhau như này, mà em phải ngồi xổm bình thường như này.
qua một cái quá trình rèn luyện em chịu đau rất nhiều. Chịu đau về thể xác nó chỉ là một phần thôi, quan trọng là mình rèn được cái chữ nhẫn trong tâm trí. Thế thì khi mình đạt được cái sự cố gắng trong tâm trí rồi thì mình sẽ cố gắng điều khiển được cái thể xác này. Thế thì cũng từ đầu ngồi xổm như này, xong dần dần em chịu đau lên một ít thì nó bắt đầu có thể đưa một chân lên, xong dần dần trải qua mỗi một lần đưa lên này là phải trải qua rất nhiều cái cố gắng trong tâm và chịu đau. Và cuối cùng là em đưa được là 2 chân lên như này và ngồi được khoảng 1 tiếng. Thế thì khi mà cứ ngồi như thế là cơ thể em nó đang hồi phục dần dần, và đến cái ngày cuối cùng, cái ngày quyết định mà có thể khỏi được hay không thì nó lại liên quan đến một cái lời hứa. Em cũng rất là bất ngờ vì cái sự đau đớn của mình, cái điều không may như thế nó lại liên quan đến một cái lời hứa mà nó tưởng chừng là không giống như mọi người nghĩ. Thì em có hứa với những cái đoàn từ thiện của em là đến ngày hôm nay chúng ta sẽ lên Sùng Đô, Yên Bái làm trăng rằm trung thu cho các em và những người dân ở đấy. Thì em đã hứa với mọi người rồi, nếu mà em không đi thì cái chương trình đấy rất dễ bị hủy. Thế là trong cái khoảng thời gian mà em đang bị đau như này thì em chắc chắn là không đi được. Thế là em không biết phải làm thế nào. Lúc này em thấy tiền thoại lưỡng nan ở trong tâm, em thấy rất là khó chịu hơn là cả đau thể xác. Thế lúc này em lại đọc sách về cái tu tâm dưỡng tính. Thế là em lại làm theo một điều mà sư phụ chỉ ở trong cuốn sách Chuyển Pháp Luân. Em không nhớ lắm nhưng là mình sẽ vì mọi người, mình vẫn sẽ đi. Thì là em quyết định là em vẫn sẽ đến cùng, vẫn sẽ tiếp tục. Thì đến ngày hôm sau em cũng đỡ hơn một chút. Sau đó em đến điểm tập kết thì mọi người thấy em là sao Ngọc Anh bây giờ là gầy và ốm yếu, xanh xao như thế. Mặc dù em cố tỏ ra là mình mạnh mẽ khỏe, nhưng mà thật ra em cảm thấy rất là mệt và em nghĩ là mình sẽ không có thể chơi bóng được, chỉ là đi cùng với mọi người để giữ một cái lời hứa thôi. Thế trong quá trình lên đến cái điểm vùng trên núi cao như thế, em thấy những người dân và các em nhỏ mình chưa gặp bao giờ, nhưng mà mọi người đã đến tận nơi và đã chờ đón từ hàng tiếng trước rồi. Thì khi mà đoàn xe của em đến, em cảm thấy rất ấn tượng với khung cảnh đấy. Em rất là cảm động với những cái sự chân thành của họ. Cho đến cái buổi tối thì em rất đắn đo, không biết mình có chơi được bóng không. Nếu mà mọi người hôm nay đang chương trình vui mà mình chẳng may chơi không cẩn thận nó lại bị đau nữa thì sẽ ảnh hưởng đến mọi người. Thì em lại suy nghĩ trong tâm rất là nhiều. Cuối cùng em vẫn quyết định là em vẫn sẽ chơi bóng. Hôm nay mình đã đến đây rồi thì mình cố gắng thêm một chút nữa. Nếu mà mình cảm thấy có điều gì không tốt thì mình sẽ dừng lại ngay lập tức. Thế là em chơi. Thế là trong cái lúc mà em chơi bóng như thế thì em cảm thấy mình rất là vô tư, rất là trong sáng. Vậy còn đau? Lúc đó thì em không cảm thấy đau nữa, nó giống như được tiêm thuốc tê. Tại vì lúc đấy là em làm theo hòa cái tâm trí của mình vào 3 chữ chân thiện nhẫn mà sư phụ dạy. Thì em cảm thấy như mình là như có một cái năng lượng gì đấy ở trong cơ thể mình phát ra và hướng đến mọi người, và em cảm thấy không đau. Có những lúc em tưởng là rơi bóng rồi nhưng em cũng không biết tại sao nó lại không rơi. Em cảm thấy cái năng lượng em phát ra đến mọi người và mọi người cảm thấy rất là vui. Em chỉ cảm nhận thế thôi nhưng em không nhìn thấy nó trong khoảng thời gian đấy. Thế thì khi mà em đang chơi như thế thì em thấy rằng là cái buổi ngày hôm đấy em đã chơi rất là tốt. Trước đây khi mà em chưa gặp chấn thương, em có đầy đủ hết mọi thứ thì em chỉ chơi được đến mức 90% về tinh thần lẫn thể xác thôi. Nhưng mà đến cái khoảnh khắc mà em bị đau nhiều như thế, em bị lệch nửa người khi mà em ho như thế, thì em đã chơi được với cái điều tốt nhất, đó chính là 100% cả tinh thần lẫn thể xác. Thì đấy là cái điều mà em thấy rất phi thường. Và khi về đến nhà vào ngày hôm sau thì em phát hiện là cơ thể mình đã khỏi luôn 70%. Thì là người đang từ bị lệch ở cái em không biết là lệch hay gãy nữa, nó lệch ở đằng sau lưng này, nó kêu to và đau lắm. Thì làm cho cơ thể em hai vai thì một lên cao một thấp như này, và luôn luôn ở trạng thái không cân bằng, như cán cân. Và em nhìn thấy rõ trong gương mà nó lệch hẳn như này, mắt thường nhìn thấy rất là dễ. Và người chia đôi làm cơ thể thì một bên lồi và một bên lõm lại, nó luôn ở trạng thái không cân bằng như này. Thế mà chỉ sau cái chuyến đi đấy, đó là cái ngày quyết định, và ngày em về là em đã khỏi gần như là toàn bộ rồi. Thì em thấy rất là phi thường. Không ngờ những cái mà bệnh tật của mình nó lại liên quan đến chỉ là một cái lời hứa, một cái
tâm tính như thế. Và chắc hẳn lúc đấy các bạn nhỏ ở đó rất là vui đúng không? Vâng. Thấy cầu thủ Ngọc Anh biểu diễn tông bóng nghệ thuật. Và khi em biểu diễn đấy thì cái năng lượng chị cảm nhận được qua câu chuyện của em nó rất là tuyệt vời. Bởi vì là mình đã giữ được một lời hứa, không chỉ là đem đến cho các bạn một màn trình diễn mà còn có cái năng lượng từ tâm mình xuất ra là muốn chia sẻ đến mọi người một cái môn thể thao, đó là đá bóng nghệ thuật. Vậy sau khi mà em đã về nhà và cảm thấy cơ thể mình khỏi được 70% thì em vẫn duy trì tập luyện thiền và đọc sách chuyển pháp luân chứ? Vâng, em vẫn duy trì thường ngày. Tại vì qua cái quá trình mà em trải nghiệm thực tế như thế thì em mới hiểu là có những điều mọi người tưởng là đúng nhưng mà cũng có lúc mà nó không đúng. Có điều tưởng là sai nhưng thực ra không sai. Có những điều mà mọi người không tin nhưng chưa chắc đó là không có thật. Thế thì với những gì mình trải qua như thế thì em tin chắc chắn những cái điều mà về tâm linh hay về mình không nhìn thấy, không sờ được nhưng nó đều là có thật. Thì em rất là tin điều đấy và em đọc cái cuốn sách mà dạy về chân thiện nhân, đó chính là cuốn sách Chuyển Pháp Luân của sư phụ Lý Hồng Chí. Em đọc từ đó đến bây giờ. Đúng như em nói, có những thứ mà mình không thể nhìn thấy được, ví dụ như là gió. Không ai có thể nhìn thấy gió hay là chụp ảnh được gió như thế nào đúng không? Vâng. Nhưng mà vẫn tồn tại, hay là hơi thở của mình thế thôi. Có những điều mà nhiều khi mình không nhìn thấy mắt thường nhưng là vẫn tồn tại. Và quyển sách của Chuyển Pháp Luân đó như em nói là hiện nay thì không chỉ một mình em hay là chị đọc đâu mà hàng triệu người trên thế giới đang đọc và đề cao tâm tính mỗi ngày. Và em cảm thấy là cái tâm tính của mình, đạo đức của mình đã thay đổi như thế nào sau khi mà em đã tu luyện theo chân thiện nhẫn? Trước đây thì em rất là nóng giận và em không kiểm soát được những cái gì mình nghĩ và hành động của mình. Em rất dễ bị kích động. Sau khi mà em học được chân thiện nhân, em học được cái chữ nhân. Chữ nhân này em rất là thích. Từ hồi nhỏ em cảm thấy mình luôn luôn là một người chăm chỉ rồi. Nhưng sau này khi mà lớn lên dần dần mình cũng bị sao nhãng đi, về cả môi trường lẫn cả có những lúc mình cũng không giữ được bản thân nữa, thì là mình mất đi những cái điều tốt đẹp như thế. Thế khi mà đọc xong cái cuốn sách đấy thì em lại bắt đầu hiểu ra về cái chuyện đấy nó sâu sắc hơn và em làm theo. Thì em hiểu được là khi mà em nóng giận thì em sẽ được gì và mất gì. Em sẽ làm tổn thương mọi người, và khi mà em làm tổn thương mọi người thì em sẽ phải mất những cái khác. Thì em nhận ra rõ điều đấy, em thấy cái điều của mình nó là không đúng, nó không được tốt lắm, thế em sửa nó. Đúng là có học có hơn đúng không? Dạ, vâng. Chị là một người trước đây cũng không thích đọc sách đâu, nhưng mà sau khi cũng có cơ duyên đọc quyển sách Chuyển Pháp Luân thì cũng đã tự thay đổi, tự ngộ ra nhiều điều. Và chị quay trở lại một chút về công việc đá bóng của em nhé. Chị Vâng. cũng nghe nói là trong thể thao thì người ta hay sử dụng những cái chất kích thích như là doping ấy để người ta có thể đạt được thành tích mình mong muốn. Thì đối với em là một người đã tu luyện theo chân thiện nhẫn thì em suy nghĩ thế nào về việc này? Theo cái suy nghĩ và những gì trải qua cá nhân của em thì em cảm thấy là cái việc dùng doping đấy thì là không được tốt lắm. Tại vì nếu mà so với chân thiện nhẫn, khi mà mình muốn đạt được một điều gì đấy mà mình không trải qua cái sự cố gắng của mình ấy, nó sai về cái lý của tự nhiên ấy, mình đạt được nó ngay ấy, thì nó cũng là bất chân rồi. Và khi mà mình dùng cái kích thích đấy, mình đạt được cái thành tích nhưng mà mình cũng sẽ làm tổn thương đến những cái người bạn của mình, thì đấy là bất thiện. Còn nếu mà mình không cố gắng để mà rèn luyện cái tài năng đấy qua năm tháng gian khổ để mình đạt được nó một cách chân chính mà mình đi con đường tắt như thế thì nó cũng là bất nhẫn. Thì em cảm thấy là nếu mà so với những gì mình học thì nó là không đúng lắm chị. Chắc chắn là những cái hành vi như thế thì cũng đã được rất nhiều người ta đã phải trả giá. Đó chính là cái nhân quả trong cái việc mình làm sai đúng không? Mình không dùng cái năng lực tự thân của mình mà mình lại sử dụng một cái chất kích thích. Và chị cũng nghĩ rằng là không chỉ trong thi đấu thể thao đâu mà cả ngoài đời như hiện nay, thì đối với những người trẻ tuổi như em thì cái việc mà tiếp xúc với bạn bè này, rồi là các mối quan hệ, thậm chí là có những cái sự rủ rê và cám dỗ sử dụng những chất kích thích như là ma túy, thuốc lắc vân vân, thì nó cũng phải có bản lĩnh thì mình mới giữ được. Vậy em đã làm gì và ứng xử như thế nào khi bị những lời rủ rê như vậy? Khi mà em bị rủ rê như thế, vì là em đã đọc sách chân thiện nhân rồi, thế nên là em biết là cái hậu quả của nó sẽ gây ra là
hại cho bản thân mình. Sau đó khi mà các bạn rủ rê mình thành công thì vô tình các bạn cũng là làm điều không tốt, thế thì cũng hại cả các bạn. Sau khi mà mình bị như thế và các bạn như thế thì cũng sẽ ảnh hưởng đến cả người thân và lan rộng ra có thể ảnh hưởng đến xã hội nữa. Em nhận thức ra được cái hậu quả của nó, và em cũng biết rằng là trong xã hội hiện nay thì em cảm thấy là với một cá nhân có thể rơi tâm tính và làm điều không tốt thì nó rất là dễ, nhưng mà với một người mà có thể giữ được tâm tính tốt đẹp từ đầu cho đến cuối cùng thì rất là khó. Nó giống như đi ngược dòng vậy, thì em cảm thấy đó mới là cái người có cái khả năng mà điều khiển bản thân mình, và đấy là vượt qua chính mình thật sự. Và đến bây giờ thì em cảm thấy rất là thoải mái và tự tin khi mà mình học theo nguyên lý chân thiện nhẫn. Vâng. Chị cũng được đọc những cái báo cáo khoa học hay là những nghiên cứu nói rằng là những người tu luyện theo chân thiện nhẫn thì họ không những có sức khỏe tốt, tinh thần, tâm tính được đề cao mà còn có ngoại hình rất là trẻ nữa. Và Ngọc Anh chắc chắn là một trong những người đó. Con có thể tiết lộ mình năm nay bao nhiêu tuổi được không? Khi chị vừa nhắc đến thì làm em vô tình nhớ một người quen. Chị làm ở trung tâm Fitness and Gym. Chị bảo em là đến đo chỉ số cơ thể đi. Thế là em đến đo, và vô tình em phát hiện là chỉ số cơ thể của em là 18 tuổi. Chỉ số cơ thể sinh học. Wow. Và năm nay tuổi thật của Ngọc Anh là bao nhiêu? Tuổi thật của em là 30 tuổi rồi chị. Ngọc Anh năm nay đã 30 tuổi rồi mà chỉ số sinh học đo được là chỉ 18 thôi. Đúng là những người có tu luyện tâm tính có khác, mình thay đổi từ bên trong, người ta hay nói là tâm sinh tướng, đúng không em? Dạ. Qua cái kỷ niệm chấn thương của em kể thì chị thấy rằng là làm vận động viên có rất là nhiều rủi ro. Vâng. Sức khỏe tập luyện cũng bị suy giảm, đúng không? Tập luyện quá nhiều và mình không biết là mình sẽ bị chấn thương gì, và nếu mà chấn thương thì coi như là sự nghiệp sẽ dừng lại. Và lúc đó thì em có cảm thấy bị khủng hoảng và em có muốn dừng lại cái nghề này hay không? Khi mà bị chấn thương nặng như thế em khủng hoảng rất là nặng nề. Em rất muốn bỏ nghề, em không muốn theo nữa, em muốn bỏ hết. Nhưng mà khi mà em đã bắt đầu có cái cách, phương pháp để mà vượt qua cái chấn thương đấy, xong em cũng vực lại được cái tinh thần của mình, thì em cảm thấy là cũng không nên bỏ. Tại vì mình cũng cần cân bằng cái cuộc sống của mình. Thì em cảm thấy là nếu mà mình có cái cách khắc phục thì mình không nhất thiết là cứ phải bỏ như vậy. Và mình tiếp tục, đúng không? Bởi vì là mình đã học được Phật Pháp rồi. Và như em nói là em đã đọc cuốn sách Chuyển Pháp Luân. Dạ. Đây là cuốn sách khi mà nhìn lúc đầu thì chị thấy cũng rất là ngại đọc đấy, bởi vì là 400 trang cơ. Nhưng mà không chỉ những người trên thế giới họ có duyên với Phật Pháp đâu, mà rất nhiều bạn trẻ hiện nay, kể cả các bé nữa, khi mà đọc được cuốn sách này thì các bé cũng được hiểu thế nào làm người tốt hơn. Vậy phương pháp mà Ngọc Anh đã vượt qua cái giai đoạn khủng hoảng đó chính là tu luyện theo chân thiện nhẫn. Và cái thời gian mà em bị chấn thương thì em cũng nhờ ngồi thiền và đọc sách mà em có thể hồi phục được. Và em thấy hiệu quả của việc là mình tu luyện tâm tính thì nó khác với việc của mình rèn luyện thể thao cơ bắp như thế nào? Vâng, em thấy lúc đầu thì em cảm thấy là nó có vẻ là khá là khó, tại vì nó dường như là không liên quan gì đến nhau. Thể thao bóng đá của em thì nó liên quan đến bộ động, nó thường xuyên phải hoạt động liên tục, và khi mà mình ghi bàn thì mình sẽ thể hiện ra những cái niềm vui của mình, nó sẽ ai cũng biết cả. Thì khi mà bóng đá thuộc về động như thế thì thiền nó lại ngược lại, nó thuộc về tĩnh, nó rất ít động tác. Còn bóng đá thì mình sẽ hoạt động nhiều và mình cần rất nhiều động tác, thế là đoạn trái nghịch về cái phía bên trong và bên ngoài rồi. Thì trong khi em ngồi thiền như thế thì em cảm thấy là cái tâm của mình nó được tĩnh lại và bắt đầu có thể kiểm soát được hành động và suy nghĩ của mình nó dễ hơn. Và khi em phát hiện một điều đặc biệt là khi mà em chơi bóng đá mà em gặp chấn thương, em ngồi thiền thì lúc mà mình ngồi thiền mình thư giãn như thế, nó không giống như lúc đi ngủ. Ngồi thiền sẽ giúp cho mình làm mới lại cơ thể, và điều đặc biệt là nó có thể làm hồi phục chấn thương rất là nhanh. Thì đây là cái trải nghiệm cá nhân của em thấy nó rất là tốt. Và trong cái kỷ niệm mà em kể, chị có nhớ là cái năng lượng ấy mà mình đem lại cũng như là cái tâm của mình muốn thực hiện lời hứa thì nó rất là tuyệt vời và nó bộc lộ ra, mọi người đều cảm nhận được, và chính em cũng cảm thấy là em đã chơi được tốt 100%. Vậy cái năng lượng đây thì theo Ngọc Anh có thể chia sẻ với khán giả năng lượng là gì? Khi mà cái năng lượng này nếu mà xét theo khoa học thì các nhà khoa học đã công nhận là năng lượng là những cái vật chất như phân tử, nguyên tử. Nhưng mà hồi mà em chưa tu thì em đã cảm nhận được cái năng lượng đó là một cái gì đó nó vô hình, nó không có thể sờ được, nắm được, không mùi, không màu, không vị.
nhưng mà nó có tồn tại khi mà mình cảm thấy như là bất an, thì mình cảm thấy như một cái năng lượng vô hình dần nào đấy kết nối với mình. Còn khi mà mình cảm thấy ai đó đang vui, hay là mình chỉ cần nhìn qua thôi, mình cũng cảm thấy liên kết với những cái niềm vui nỗi buồn của họ, thì em cảm thấy năng lượng đấy nó phát ra đến mình. Ngược lại, khi mình cũng đang vui hay buồn như thế thì nó cũng hướng đến mọi người, thì năng lượng đấy nó giống như là một cái gì bao quanh cơ thể như thế, nó không nhìn thấy nhưng mà mình cảm nhận được bằng cái trái tim của mình. Đúng là khi tiếp xúc với những người có một cái trường năng lượng thuần chính từ bi, đặc biệt là những người tu luyện, thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là thoải mái. Và để tìm hiểu thêm và tại sao những người tu luyện lại có một cái năng lượng tốt như vậy thì mời quý vị hãy cùng tìm hiểu về cuốn sách Chuyển Pháp Luân nhé. Cuốn sách này thì chúng ta có thể đọc được miễn phí trên mạng, bởi vì hiện nay đã được dịch ra 46 thứ tiếng rồi. Quay trở lại một chút, chị được biết ngoài khả năng về chơi bóng đá nghệ thuật ra thì Ngọc Anh còn biết chơi cả sáo trúc này, piano và sáng tác nhạc nữa. Bây giờ thì em có thể kể cái cơ duyên em đến với từng loại nhạc cụ được không? Đầu tiên là em đến với sáo trúc, đó là nhạc cụ đầu tiên em biết chơi. Em thì rất hâm mộ là những cái bản nhạc ở Trung Hoa, những cái tiếng sáo rất là véo von, em rất ấn tượng. Và đó là một nhạc cụ mà mình có thể luôn luôn mang theo bên mình dù mình đi bất cứ nơi đâu. Thế thì đến một ngày em gặp một cái chị dạy ở trường nhạc viện, đấy là chị tên là chị Huệ. Có phải chị Huệ chơi các nhạc cụ dân tộc không? Đúng rồi chị ạ. Vâng. Và chắc chắn là nếu quý vị muốn tìm hiểu về nhạc cụ dân tộc thì chúng ta sẽ đợi và gặp chị Huệ vào những số sau nhé. Vâng. Thế thì khi mà em hỏi chị ý là cái nhạc cụ nào dễ chơi, thì chị bảo là sáo là một trong những nhạc cụ dễ nhất đấy. Thế em tưởng dễ thật, em tưởng thế là thật. Thế là em tập luôn. Khi mà em tập một thời gian em thấy sao lúc đầu thổi thì dễ nhưng về sau khó thế nhỉ. Thì sau này em nghiên cứu, em tìm hiểu sâu hơn thì em mới biết là sáo là một trong những nhạc cụ rất là khó. Khi mà chị Huệ đấy truyền động lực cho em cảm thấy rất là vui. Mà trước đó thì em rất thích một bản nhạc tên là Phổ Độ. Thì khi mà em nghe bài đấy em cảm thấy là ôi sao bài này hay thế nhỉ. Mình chưa bao giờ nghe một bài nào mà cảm thấy ấm áp và từ bi như thế, rất là thiện. Em nghe em thấy rất là cảm động. Không biết là ai là cái người sáng tác bản nhạc này và ai là người đánh bản nhạc này lên. Thì lại trong bản nhạc lại có tiếng sáo rất là véo von, lúc thì trầm lúc thì bổng, làm cho em cảm xúc cứ thăng hoa liên tục. Thì em mong muốn là một ngày nào đấy mình sẽ chơi được sáo trúc. Và khi mà em tập sáo trúc thì em cũng không được nhiều mọi người hướng dẫn, em cũng không có môi trường để em học tập. Thì em nghe theo cái bài Phổ Độ đấy, em không biết nốt nhạc nào cả, em nghe theo và em bắt đầu lần mò từng nốt một. Thế là cuối cùng là em cũng mò được hết cái bài đó và em thổi. Thì đây là lần đầu tiên em thổi được một bản nhạc. Lần đầu tiên em thổi được một bản nhạc thì đó chính là bài Phổ Độ. Vâng. Thế từ lúc đó là em có động lực lớn hơn nữa và em bắt đầu tập sáo trúc nhiều hơn. Thế sau khi mà tập sáo trúc một thời gian thì em cảm thấy là mình có rất nhiều nỗi buồn, nhưng mà mình muốn được tâm sự và thổ lộ với nó nhiều hơn bằng qua những cái lời, những cái bài hát của mình. Thì trong cái quá trình mà em mong muốn như thế thì em có may mắn là em sang Mỹ vào năm 2019. Thế thì em được tiếp xúc với những cái đoàn nhạc là tên là Senyun, đoàn nhạc là số 1 thế giới về vũ đạo và giao hưởng. Khi mà em nghe âm nhạc của họ, em cảm thấy là rất là thuần thiện và chấn động tâm hồn của mình. Em cảm thấy mình sung mãn rất nhiều âm nhạc trong cơ thể em chính là những bản nhạc. Thì em muốn tâm sự, em muốn trải lòng mình với piano và muốn hát lên. Lúc này em chọn piano là cái nhạc cụ tiếp theo để em có thể chơi. Và em cứ tập thôi. Em càng nhiều nỗi buồn thì em chơi càng nhiều. Và lúc này em phát hiện ra là mình càng chơi nhiều thì mình càng tiến bộ lên rất là nhiều. Thì lúc này em đã chơi được piano. Thì lúc đó vui thì sao? Có lúc vui thì em cũng tâm sự với piano. Thì nó giống như là một người bạn thân. Lúc nào em cảm thấy sao em đều chơi piano. Thì từ lúc đấy có ai hướng dẫn em bài bản về thanh nhạc không? Không có. Nếu mà để chính xác bài bản thì không có. Thế khi mà em chơi piano như thế thì bạn của em khi mà thấy em nghịch một chút guitar, em cũng không biết gì đâu, em chỉ nghịch thôi, thì bạn ấy thấy ấn tượng. Xong rồi bạn ấy hỏi thăm thì em bảo là em cũng mong muốn là được tập piano. Thì vô tình em phát hiện là bạn ấy là giáo viên piano
và bạn ấy đồng ý hướng dẫn cho em một chút về nhạc lý, về piano. Thế thì em bỏ ra mỗi tuần em gặp bạn ấy một buổi trong khoảng 2 đến 3 tháng. Em học được cái nhạc lý, sau này em tự tập hết trong khoảng 1 năm. Thì lúc đó là em đã chơi được piano rồi. Và đến bây giờ thì Ngọc Anh đã có bao nhiêu ca khúc do mình sáng tác rồi? Bao nhiêu bản nhạc? Vâng, khi mà em chính là những bản nhạc. Thế thì em muốn viết ra, thì đến lúc mà em bắt đầu có thể viết ra được những bản nhạc đấy thì trong khoảng tầm 6 tháng em viết được 50 bài rồi. 50 bài Vâng. trong vòng 6 tháng. Vâng. Quý vị thân mến, vừa rồi là cuộc trò chuyện rất thú vị với cô Thục Ngọc Anh. Và trước khi đến với món quà của vị khách mời ngày hôm nay thì Ngọc Anh có muốn gửi lời nhắn nhủ nào đến với khán giả, đặc biệt là các bạn trẻ đang có niềm đam mê và muốn chơi bóng đá nghệ thuật hay không? Qua những gì mà em trải qua, em cảm thấy là không chỉ về bóng đá nghệ thuật của em mà tất cả các ngành nghề hay đam mê khác thì chúng ta không nên là đánh đổi để đạt được thành công đấy mà mình phải mất đi rất nhiều thứ như thế. Mình có rất nhiều cách để đạt được thành công mà. Mình có thể tư duy một cái con đường nào đấy nó tốt hơn, hay là mình có một cái phương pháp khoa học hơn thì mình làm được một nhưng mình sẽ được nhiều hơn. Thì nó có rất nhiều cách để đạt được. Và trong cuộc sống này thì Ngọc Anh cảm thấy là có rất nhiều điều quan trọng và quý giá, giống như là người thân, gia đình, bạn bè, sức khỏe, sự lương thiện và đặc biệt là ý nghĩa nhân sinh. Thế thì có rất nhiều điều quý giá, không nhất thiết là chúng ta cứ phải chọn một cái con đường và dành hết tất cả những gì mình có cho nó, mà đến mức mà mình bị tồi tệ đi như thế. Và khi bạn muốn cân bằng trong cuộc sống thì mình có thể tìm một cái phương pháp nào đấy để có thể vực dậy tinh thần, vượt qua những cái lần mà mình thất bại, hay là với một cái môi trường phức tạp mình có thể giữ vững bản thân, không bị sa ngã đi. Và cuối cùng là Ngọc Anh cũng xin chúc tất cả mọi người đạt được những cái điều tốt đẹp nhất. Hy vọng rằng là qua talk show ngày hôm nay, quý vị sẽ không bỏ lỡ cơ duyên tìm hiểu phương pháp Ngọc Anh cũng như là Ngọc Trang và hàng triệu người trên thế giới đang rèn luyện mỗi ngày. Đó chính là tu tâm sự tình theo chân thiện nhẫn. Đối với Ngọc Anh thì điều gì quan trọng cho sự nghiệp đó chính là thời gian, sức khỏe, gia đình, bạn bè, đặc biệt là ý nghĩa nhân sinh nữa. Còn quý vị thì sao? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Một lần nữa cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Có Nhân Có Quả ngày hôm nay. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh, nhấn chuông để nhận thông báo mỗi khi có video mới. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.
Mình là người công tác ở Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam và mình thì công tác ở Bộ Giáo dục và Đào tạo. Thời đại bây giờ thì cha mẹ rất là bận rộn, thường là khi cho con ăn thì cũng cho con xem iPad, TV, điện thoại, được tiếp xúc nhiều như thế mà nhiều khi cha mẹ không quản lý được cái nội dung con xem thì nó sẽ ảnh hưởng và đem lại những hệ lụy như thế nào đối với trẻ em. Khi mà một đứa trẻ vị thành niên mà được tiếp xúc quá 2 tiếng với các thiết bị hiện đại trong một ngày thì điều này tạo ra rất là nhiều hệ lụy. Một cái giáo lý của nhà Phật hay nói rằng là nếu như bạn yêu thương con một cách thái quá như thế thì bạn đang sử dụng hết cái phúc của con mà bạn không có biết.